hiện đại chứ bác. Chơi bộ da đây. Đắc thì con gái đầu tư đấy. Được đấy. Đùa đấy. Là hay lắm đấy bạn. À, số điện thoại bác là đuôi 48 đúng không? Rồi, chào bác nhá. À, buổi chiều ngày hôm nay em lại đi Hưng Yên này. Thì hôm nay anh em Hoàng Long sẽ được lên phà qua sông nha các bác nhá. Cái toàn cảnh cho các bác hành trình anh em chúng em đi lắp bộ già. Các bác cùng chờ đón anh em chúng em đến nhà vị khách hàng này nhá. Em sẽ quay video cho các bác xem. Các bác xem kênh nhớ ủng hộ like và subscribe kênh Hoàng Long của chúng em nhá. Cảm ơn các bác nhiều. Rồi xin chào các bác và anh em nhá. Chiều hôm nay thì anh em chúng em xuống Kim Động Hưng Yên. Nhà của bác Luật nhá các bác nhá. Gian nhà bác Luật. Đây là Kim Động Hưng Yên. Ngõ vào khá hẹp. Anh có sân trường đang đánh lái. Mặt bác cùng theo dõi anh em chúng em vào lắp bộ dàn karaoke cho gia đình nhà bác Luật nha. Bác nha. Lùi được nha, tay này kém. Hình như tay lái kém sao? Ngoài đợt xe vào tiết trong này công nông vẫn còn lùi vào tận sân đi cơ mà. Và bánh thì vào đây đơn giản. Các bác tham quan không gian nhà bác Luật nhé. Chắc là sẽ gặp ở trong này. Hiện đại chứ bác. Chơi bộ da đây. Đắc thì con gái đầu tư đấy. Được đấy. Là hay lắm đấy bạn. À, số điện thoại bác là đuôi 48 đúng không? Sao ạ? Đuôi bao nhiêu? Số bố á? Ừ, bố đi. Không nhớ đâu. Đây, điện thoại là bố đây, nhòn ra xem nào. Đăng ca lùi quá số 9 nữa. Còn lấy nối đi đó trẻ con nữa bây giờ. Thế từ từ bỏ chờ đến bốc hàng đúng không?
bọn em đã set up xong bộ dàn cho chú Luân. Dàn của chú là một đôi loa VA12, một gỗ, một đẩy liền VA22 và một mic 321. Bác thưởng thức set up bộ dàn karaoke nhà Đăng Luật nha. Một ngày đâu biết về ngày mai sau, hãy dành cho nhau bao nhiêu niềm vui đang có, không ganh ghét hận thù, chẳng dám dối lòng người thì kiếp người sẽ vội qua. Người ơi hãy nhớ, ta là cát bụi, sẽ về với cát bụi thì xin phát tình thiện hơn. Đời liêng hoang mơ, được mật ta đâu ngờ, hỏi ai có bao giờ không trở về cát bụi đâu. Một hai năm sáu bảy một một con biết bây giờ mẹ chờ tìm con, khi thấy mai đào nở vào bên cho con gánh mẹ đừng căng, một mai mẹ gánh